chiều nhung nhớ mây buồn răng mọc, vọng quê nghèo ruột thắt từng cơn thương về bóng mẹ cô đơn. Chiều chiều tựa cửa mong con mỏi mòn. Ngày xưa ấy con còn nhỏ bé, chưa bao giờ xa mẹ tức gan. Nay con cách trở quan sang, hướng về quê mẹ đôi hàng lệ rơi. Con xa mẹ một đời thương nhớ, bóng mẹ ra mình hạt sương mai. Ngày qua tháng rộng năm dài, mong con mẹ những buồn hoài. Quê hương đờ về ngày về chưa thấy, để mẹ buồn lau sậy xót xa. Mẹ ơi nước mắt chan hoa, lời ru của mẹ
không còn mẹ. Con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhớ con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi. Dòng sông chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bến. Con mất mẹ rồi, thank you.
trọn lòng tiếng suối mẹ đành chi lễ con dưỡng dục sanh mẹ thank you.
đây sau bao ngày ly hương. Quê hương tôi một khúc sông Tiền, tôi quy bên mồ mẹ yêu thương, nén nhang trầm xin xá tội cho con. Nơi trời xa khi nhận được hùng tin, tôi nghe như cào xé trong lòng. Tôi gào lên hỡi mẹ yêu thương, phút lìa đời không nhìn được mặt con. Tao tầm nuôi con khôn lớn, ơn đức của mẹ xanh hơn cả đại dương. Rồi đây trên nẻo đường con đi, con sẽ mang trong tim ngọt ngào bóng hình mẹ sống mãi trong con, và trong nỗi đau thương tràn đầy bóng hình mẹ sống mãi trong con. Con khôn lớn, ơn đức của mẹ xanh hơn cả đại dương. Rồi đây trên nẻo đường con đi, con sẽ mang trong tim hình bóng mẹ, và trong khúc ca dao ngọt bóng hình mẹ sống mãi trong con, và trong nỗi đau thương tràn đầy bóng hình mẹ sống mãi trong con. Thật nhiều
chiều đắng cay chậm chiều nặng chiếu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm. Dù cho gian nan khổ đau, mẹ không than van một lời, để không một lời mẹ đã xa rời. Mẹ ơi sao mẹ đành bỏ con trong lúc tuổi còn non, như chim con mềm cánh đời. Mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang còn lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cánh đời nổi trôi, bơ vơ con lạc lối giờ đây. Tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mồ xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương. Của con.
chùa, kính thưa gia đình gia quyến, kính thưa các cụ ông cụ bà, các ông bà, toàn thể nhân dân có mặt trong buổi lễ hôm nay. Trong lúc toàn thể nhân dân trong xã đang ra sức thi đua lao động sản xuất chăm sóc vụ mùa cà phê, chúng tôi nhận được tin bà Bùi Thị Phượng đã chút hơi thở cuối cùng với tấm lòng xót xa thương tiếc. Hôm nay ban nhân dân thôn Ba, một người con của thôn Ba đã vô cùng thương tiếc nghe tin bà Bùi Thị Phượng ra đi. Các cụ ông, cụ bà, bạn bè, các bằng cố hữu mặt xa cùng toàn thể nhân dân trong và ngoài xã hội cùng nơi này để tiến đưa người hàng xóm, người mẹ, thân thương của các con, người bà yêu quý của các cháu, người con yêu của gia tộc họ người Đức về nơi an nghỉ cuối cùng. Bà Bùi Thị Phượng sinh năm 1958, quê quán ở xã Đức Đồng, Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh. Bà được sinh ra và lớn lên trong một gia đình nông dân thuần túy, lớn lên tham gia dân quân hỏa tuyến tại quê nhà, rồi kết hôn với ông Nguyễn Đức Trọng. Tại vì quê nhà, cuộc sống mưu sinh, bà cùng và gia đình trong tuổi đi làm kinh tế mới năm 1992 và quyết định lập nghiệp tại thôn Ba xã Lộc Phú cho đến nay. Bà là hội viên hội nông dân, là hội viên người cao tuổi thôn Ba. Với gia đình bà, bà là người vợ mẫu mực, có trách nhiệm, bà sinh được ba người con, một anh con trai, hai cô con gái, ba cháu nội, hai cháu ngoại. Các con bà nay đều đã yên bề tất thất. Với các con, bà luôn là người mẹ mẫu mực, bao thương hết lòng vì tương lai con gái. Với bạn bè, người thân, những người trong xóm, trong làng, bà luôn hoài nhã nhiệt tình, trách nhiệm với mọi công việc và được mọi người quý mến. Bà Thùy Phượng, do tuổi cao sức yếu, mắc bệnh hiểm nghèo, mặc dù đã được gia đình và các bác sĩ tận tình chăm sóc, chạy chữa, nhưng sức cùng lực kiệt, bà đã thông qua cuộc sống sức cùng vào lúc 14 giờ 30 phút, ngày 14/2/2022, tức ngày 14/2/2022 nhân dân, tuổi thọ 65 tuổi. Thế là bà ơi, bà ra đi về cõi chính thần, bầu trời hôm nay thẳng đàng, hoa lá cỏ cây thôi cười, tiếng chim bên đồi rừng ngó đồng suối mát trong ngưng chảy, không gian bốn bề vắng lặng, thằng cây ù ù ven đường, bàn thờ bỗng phủ thê hương, cho tàn rơi rụng bạc thương, vầng trăng mây đen che khuất lạnh lẽo lối đi quanh nhà. Bến sông con đò sao sắc, ngọn gió theo mây vờn vội, cuốn đi chiếc lá tiêu điều. Bà đi rồi u tịch, cô yêu. Tính thương vô hồ bà, thế là chỉ còn ít phút nữa thôi. Bà sẽ đến biệt chúng tôi để về với tổ tiên, để vui với nắng sớm mây chiều, vui với vòng lai thiên cảnh. Tình lợi tức đoạn hỏi cho vun sung. Với lợi tức của bà, bạn bè trong nhà ai cũng hết tiếc thương. Bà nghe tin là bà đã bắt chi một người vợ mẫu mực yêu thương. Tiếc thọ mất đi. Kính chẳng có bao thương đổ thương. Cháu đi người mà vui tính yêu thương, hàng gia đình gia đình mất đi một trụ cột vững chắc của tổ tiên tinh thần. Ông vẫn nhìn thấy mẹ, cháu không được nhìn thấy vợ, con không nhìn thấy mẹ, cháu không nhìn thấy bà. Bà âm thức cách thiệt bản gia đình. Gia đình và dòng họ liên tiếp bắt đi một người con nhau hiếu thảo, một tấm lòng luôn trọn vẹn với làng xóm quê hương. Bà ra đi mà bè xóm nhìn bắt đi một người hàng xóm quê hương. Bà ra đi xóm nhìn bắt một người bạn thân chân tình cởi mở hết lòng vì cộng đồng dân cư họ người cao tuổi bắt đi một hội viên
một cây cao mẫu cả mát má trong đời. Kính thưa gia đình tăng quyến, trong giờ phút đau đớn thương bó hạn, chúng tôi đưa tiền tài quỳ thị phường và quả chính hẳn thay mặt than khô của cuộc trao cuối lần và để nhân nhân trong cơ hội. Tôi xin chia sẻ với gia đình nỗi đau thương mất mát vẫn ra và xin hứa với bà, chúng tôi mặt khô người cao tuổi hoàn kết thống nhất cùng với nhân dân trong thôn, xin đôi thật sắc thực hành tiết kiệm xây dựng gia đình ấm no hạnh phúc, họ xóm văn minh xin chứng chúc bà rất là thu mãi đẹp hồ yên thật khôn thác thiết phù hộ độ trì cho gia đình cho nhân dân luôn mạnh khỏe để xây dựng quê hương ngày giàu đẹp văn minh. Trước bàn thờ khói hương mây quả để tưởng nhớ bà và biệt biệt bà mãi mãi, chúng tôi đề nghị tất cả các cụ ông cụ bà và toàn thể nhân dân có mặt trong buổi lễ để tưởng niệm và xin một phút mặc niệm. Phút mặc niệm bắt đầu. Và ban ngành đoàn thể địa phương
Hồi người đã làm cha làm phụ, hồi người đã làm số đã lớn số ba làm phụ. Dạ, đến đây, nghĩa thương. Em theo tôi đến nơi an nghỉ của mình. Bây giờ ông Dương, tôi sẽ trách nhiệm. Anh nghỉ chúng tôi có gì hơn. Mong các ông, các bà cùng tất cả các thông tin đầy chuyên buồn. Cuối cùng, trong ta trao đổi dụng có hiểu biết tôi hơn. Mong tất cả mọi người thấu cảm và lời của tôi chính với cảm tạ tất cả mọi người cũng đề nghị bà con các em nhiều hòa họ hàng thân cần tha cùng tất cả ban ngành chính quyền địa phương sau khi ý đưa con dâu tôi ra em nhà cùng thì cũng xin mời về đây uống ly rượu chia buồn gia đình chúng tôi xin chân thành. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ,
một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ ngày qua. Vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Con tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Chạy vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị ngày xưa. Từng lời tà dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe. Trong khi ta về lại nhớ gió hoang vu thổi buốt xuân thì, ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì. Tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng đồng nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Chết một ngày, mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bùi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã
dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Bây giờ đến giờ để Hạ Rộng rồi anh em mang cách sự cho Hạ Rộng xuống ngõ đến tới giờ. Cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Mặt bụi ngùi từng ngày qua, mọi ngóng tin vui cùng rừng nào lá xác sơ cây. Từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Con
chiều xuống nhẹ rơi bên bờ dậu, hoàng hôn về nghiêng sóng vỗ mênh mang. Mây nước ơi có nghe tiếng âm vàng, mẹ đi đâu cuối phương trời miên viễn, tâm thân mẹ nằm yên bất động, cỗ quan tài vĩnh biệt ngàn thu. Đêm không trăng mà sao cũng mịt mù, con tìm mẹ như đom đóm bay tìm lòng con mới thấu sắc màu tang thương, lòng con mới thấu sắc màu tang thương. Biết gì
biết là con thương mẹ không. Đó hoa màu hồng vừa cài lên áo, đó anh, đó hoa màu hồng vừa cài lên áo, đó em. Thì xin anh, thì xin em, hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng.